Đây bây giờ là 3 giờ rưỡi. Mấy anh em mình dạy đánh vác lưới nữa rồi đi vô ha. Đêm nay 2 vác nha anh em. Dạy quýnh vác lưới nữa rồi đi vô anh em ơi. Kiếm 5-7 tấn nữa rồi đi vô. Đây, quýnh vác lưới nữa đi vô anh em. Sáng lạnh quá, lạnh má ngủ cây mắt. Sáng mai mấy anh em mình sẽ đi vào cảng Kè Né ha. Mọi người đón xem cái video này, quay cảnh đánh bắt lấy cá, cảnh hoạt động ban đêm của mấy anh em. Đây mình quay cái lượng cá ở trong đẩy của mấy anh em kia đánh bắt cho vác lưới buổi sáng. Ở đằng sau thì cái máy bên dàn sàn thì tiếp tục đang bên, còn cái máy bên ở đằng trước thì lấy ra bên ngoài rồi, bởi vì mấy anh em bây giờ nhổ tay với lượng cá nó theo lường nó lên quá nhiều. Quay toàn cảnh cho anh em mình xem. Anh em thấy lượng cá ở trong đẩy nó nổi lên lưới nhỏ chưa hết mà cá nó phơ ở bên ngoài rất là nhiều. Nó trói lứa mấy anh em xuống theo ra. Hấp dẫn không anh em? Đó, để cá giờ càng lúc nó phơ ép bên kia này, từ sau lái đi tới gần dây mũi. Nặng nên mấy anh em giờ nhổ khó, giờ theo lên chậm.
Đây đêm qua mấy anh em mình mua 60 triệu tiền hàng. Thì sáng nay là đánh vét lưới thứ hai. Mấy anh em mình được bên ghe đánh bắt báo là chục tấn nữa. Thì chục hầm nữa thì dao động khoảng tầm hầm nhỏ dao động khoảng tầm gần chục tấn. Thì ghe của mình hết trọng tải là chỉ có 13-14 tấn thôi. Nhưng mà bây giờ là lượng cá ở trên ghe có sẵn, cộng thêm lượng cá mình chuẩn bị mấy anh em mình lấy là khoảng tầm gần chục tấn cá nữa. Thì đêm nay mấy anh em mình bứt đá ha, toàn bộ cái lượng đá ở trên ghe này đấy là lấy lên hết toàn bộ. Đấy, bây giờ đánh vét lưới thứ hai là buổi sáng rồi nha anh em. Anh em lấy từ đây lót hầm tới trước hết, còn mấy hầm đá đầu là mấy anh em đang lấy tiếp tục cho hết tất cả lượng đá lên luôn. Ok mấy anh em mình theo dõi toàn bộ cái video nha, để xem những thước phim mấy anh em mình đánh bắt và lấy cá. Bây giờ là mình phải đi ra bên ngoài để phụ làm với anh em, chứ không có thể nào ở trong đây mình nói chuyện được. Mình sẽ cài camera ở đây ha.
chào toàn thể anh em đang xem kênh YouTube của Bố Về Đi Biển. Thì bữa nay ghe của mấy anh em mình là mứt đá muối full hầm luôn nha anh em. Muối full hầm luôn, ghe của mình thì 14 hầm. 14 hầm nó chứa tổng tầm dao động từ 13 đến 14 tấn. Thì bữa nay mấy anh em mình muối full hầm luôn. Và bây giờ mình mới quay cái thước phim này cho anh em mình xem được là bởi vì mấy anh em mình đang chạy vô cảng Kè Ná để cân cá. Và hiện tại là phía trước mặt là cổng cảng rồi nha anh em, cửa cảng Kè Ná ha. Đây mấy anh em mình theo dõi video, mình sẽ đặt camera ở đây và quay luôn cảnh ghe đang neo đậu ở ngoài cửa cảng và ghe pha súc của Kè Ná neo đậu trong khu vực cảng Kè Ná luôn cho anh em mình xem. Đấy, mình đang quay cho anh em mình, ghe mình chạy tốc độ rất là cao, hiện đang chạy là tốc độ 1.600 ga 7,5 ly, chạy từ sáng tới giờ. Bây giờ là 11 giờ 40 phút rồi, tính theo giờ Việt Nam. Anh em mình tới tại cửa biển Kè Ná. Thì sở dĩ mình quay cái thước phim này trước khi vô cảng, rồi một tí xíu nữa mình sẽ quay cái cảnh cập cảng và mua bán cá cho anh em mình xem. Bởi vì ở ngoài trước khi vô cửa thì mình sẽ nói một vài điều cho anh em xem, mô phỏng những cái nội dung của video ngày hôm nay được. Chứ còn tí xíu nữa là vô tại nghe chọn cái khu vực cửa là mình lo tập trung lái, không có nói chuyện nhiều ở trên video được. Phía bên ngoài có chiếc rút trụ của Dũng Ngán Nha Trang, tàu nhựa là rất là đẹp ha. Tàu này đóng theo khung 21 mét, quá đẹp luôn. Phía bên phải có 3-4 chiếc pha súc của Kè Ná nè anh em. Không biết là bữa nay ở trong khu vực cảng là còn ghe pha súc của Kè Ná còn nhiều ở trong cảng không, chứ thường thường có đợt vô gặp rất là nhiều. Có đợt thì mấy ảnh đi xuống cái vùng Hỗ Châu, Côn Sơn, và một số thì đi hỗ trợ dầu, cho nên là nhiều khi vô thì rất là vắng ghe. Giờ vô phía bên trong thấy có mấy chiếc pha súc đẹp không. Mình đang chạy ngang qua chiếc rút trụ Dũng Ngán anh em, tàu nhựa không có ship. Phải có mấy chiếc pha súc. Mình sắp tới cửa biển rồi, mình tập trung lái nha anh em, quan sát lên video mình tập trung lái nha anh em. Ghe chạy cao ga cho nên là tiếng máy nó hơi ồn, nó lấn át cái tiếng nói của mình tí xíu, anh em thông cảm. Những cái video mà nó hồi cấn, gây cấn và nó hồi hộp thì thường thường nó hơi ồn tí xíu và rung lắc, bởi vì điều kiện ở trên biển thì nó như vậy đó anh em. Có chiếc pha ở phía bên phải là quá đẹp luôn. Bên trong ghe pha súc rất là nhiều luôn nha bạn, ghe trong nữa. Đây mình đang đi vô tại cửa biển rồi, vô trong cửa. Đấy, đây cháu về chừng. Phía bên trong rồi nha anh em. Hy vọng là cảng biển này hôm nay nó rộng rãi để cho
nè. Giờ tìm cái khu vực mà Đón khối nè, được không? ở đây mà. Dưới kia còn rộng mà sao lên ở trên đây? Kia thu mua vào con cá cũng nhiều. Chặt ém vậy sao chỉ vô? Biểu nó trục lui còn không đây sao đây chứ? Chặt ém vậy chỉ vô chờ. Ở sau lấn hở cái lái nó đi. Năm lên mui dẫn máy bay lên luôn. Hẻm chặt quá chặt. Đỡ chút lên em ơi. Anh hở ra à? Chào anh Bình.
Lên lên ấy dây John. Rồi vô cặp sàn ngang luôn, cản rộng rãi nha. Nè coi sợi dây lái của anh em ơi. Tao anh cặp ngang hả? Ý là quay cái mũi lại à? Quay mũi đây đem xuống lại qua John. Đâu. Wow, chờ lấy đế lâu lắm, cứ cặp ngang vô trước đi. Còn lấy đế nữa mà. Rồi, ổn định. Cưa một kính dơ quá dơ.